could be us. So back to what I was saying. Could be us. Gong Hyo Jin dự kín mối tình 2 năm với bạn trai kém 10 tuổi. Tuy công khai bạn trai vào ngày mùng 1 tháng 4, nhiều nguồn tin khẳng định Gong Hyo Jin và Kevin Oh bí mật hẹn hò từ năm 2020. Ngày mùng 2 tháng 4, Support Cho Sun đưa tin Gong Hyo Jin có mối quan hệ lãng mạn, kín đáo với ca sĩ Kevin Oh nhiều năm qua. Nguồn tin độc quyền khẳng định nữ diễn viên yêu nam nghệ sĩ kém 10 tuổi từ đầu năm 2020. Theo trang tin, tháng 3 năm 2020, nữ diễn viên XOK, Giác Lớp từng chia sẻ bài hát của Kevin O trên mạng xã hội với dòng trạng thái: làm thế nào mà bài hát này, nghe bài này vào một đêm trăng khiến tôi hạnh phúc. Thời điểm đó, khán giả không hoài nghi Gong Hyo Jin ẩn ý khoe bạn trai, chỉ cho rằng đó là ca khúc yêu thích của cô. Isaiah cho biết hai nghệ sĩ có chung nhiều sở thích, trải nghiệm giống nhau nên dễ nắm bắt và thấu hiểu đối phương. Chẳng hạn như Gong Hyo Jin từng rời quê nhà, đi du học ở Australia vào những năm tháng thanh xuân. Trong khi Kevin Oh vốn sinh ra tại Mỹ, nhưng chọn rời xa gia đình, trở về Hàn Quốc phát triển sự nghiệp âm nhạc. Theo Sport Cho Sun, đôi tình nhân đặt ra quy tắc không để bị phát hiện khi yêu, giữ hình ảnh ở mức đồng nghiệp, bạn bè thông thường. Những người bạn thân của Gong Hyo Jin như Son Yambi, Jung Ryo Gun hay Im Sumi đều biết về chuyện tình này và hỗ trợ hai nghệ sĩ phát triển tình cảm. Nguồn tin cho biết Kevin Oh có quan hệ thân thiết với nhóm bạn của Gong Hyo Jin. Vì vậy, anh thường mời bạn bè của nữ diễn viên đến các buổi hòa nhạc cùng bạn gái để tránh bị truyền thông chú ý. Hầu hết thời gian họ xuất hiện công khai cùng nhau đều cùng những người nổi tiếng khác. Cả hai đã nhờ bạn bè che giấu giúp chuyện hẹn hò. Việc chứng minh Gong Hyo Jin có bạn trai rất khó khăn. Theo Sports Cho Sun, tháng 8 năm 2021, Gong Hyo Jin và Kevin Oh có chuyến du lịch ở Yangpyeong gần nhân sinh nhật của nam nghệ sĩ 32 tuổi. Họ chia sẻ ảnh lên trang cá nhân, nhưng cách nhau 4 ngày. Kevin Oh thậm chí gắn thẻ địa điểm dã ngoại là Đại học Dartmouth, Mỹ để không bị người hâm mộ soi ra anh và Gong Hyo Jin ở cùng một nơi. Gần đây, Gong Hyo Jin đăng nhầm ảnh tự sướng của Kevin Oh lên Instagram vào lúc 2 giờ 40 phút sáng. Cô lập tức xóa đi sau khi phát hiện sự cố. Gong Hyo Jin công khai quan hệ với Kevin Oh vào ngày mùng 1 tháng 4 liên quan đến tin kết hôn trong năm nay, nữ diễn viên phủ nhận. Kevin Oh sinh năm 1990, kém Gong Hyo Jin 10 tuổi. Anh từng chiến thắng cuộc thi Superstar K7 năm 2015 và lọt vòng bán kết Super Bowl.